Thời đại bây giờ thật tân tiến, nấu cơm rửa bát, dọn dẹp nhà cửa, thậm chí đốt lò hay nướng khoai gì cũng có máy móc làm tất. Hà sẽ giới thiệu đến các bạn bộ phim khoa học, Viễn tưởng 2019 hấp dẫn người máy quản gia. Xem phim xong, anh em đi khiêng một em người máy thế này về ngay nhé. Thật sự rất tuyệt. Anh chàng robot đẹp trai này làm tất cả việc nhà như một ô xin thạo nghề. Và còn hơn thế nữa, anh ấy là một người máy đa nhi năng, vừa có thể đốt lò, mà cũng có thể nướng khoai thỏa mãn thú vui cho cả hai vợ chồng ông bà chủ. Nam nữ gì anh ta cũng phục vụ tuốt. Có con robot này trong nhà, hai vợ chồng béo phải cãi nhau. James đang làm việc trên một quỹ tín thác do cha anh điều hành. Sau cái chết của cha mình, anh nghiễm nhiên trở thành giám đốc. James và cô vợ, Sophie chuyển từ thành phố đến một biệt thự ở ngoại ô sinh sống. Gia cảnh giàu sang với hàng tá người giúp việc. Không quen với cuộc sống xa hoa này, cô vợ có vẻ không thoải mái. Lúc nào cũng có cả đống người theo sau chỉ trực chờ nghe cô sai bảo. Sướng vãi, nhưng sướng quá hóa điên. Cô gái mộng mơ chỉ muốn sống một mình cùng chồng trong căn biệt thự lộng lẫy. Chiều vợ anh chồng sa thải hết người giúp việc. Một mình trong căn nhà rộng lớn, hai vợ chồng tận hưởng khoảng thời gian riêng tư của mình. Khi anh chồng đang có cuộc họp quan trọng, cô vợ gọi điện thoại chỉ để nhờ anh chỉ cách sử dụng máy cắt cỏ. Tan sở, anh giám đốc phải về nhà hì hục sửa máy cho vợ. Bây giờ, anh ấy mới thấy hậu quả nhãn tiền của câu nói, theo ý em tất. Kính vợ đắc thọ, sợ vợ sống lâu. Để vợ lên đầu là trường sinh bất lão. Cô vợ lúc này, bắt đầu cảm thấy mình không thể đảm nhiệm hết khối lượng công việc trong căn nhà to lớn. Nàng lại than thở với chồng dù trước đó nàng là người muốn sa thải hết người giúp việc. Cuối cùng, hai vợ chồng quyết định mua một con robot thông minh nhân tạo. Làm việc đắc lực gấp 3-4 lần người thường, không biết nhiều chuyện cũng không đòi hỏi tăng lương. Quả là tiện lợi. Anh chồng chọn ngay một cô em robot xinh tươi, nhưng cô vợ không đồng ý. Không thể mỡ dâng miệng mèo được. Nàng chỉ muốn mình là người phụ nữ duy nhất trong nhà. Chiều vợ, anh chồng mang ngay một anh robot đẹp trai khoai to về nhà cho vợ tùy nghi sai khiến. Anh người máy Henry, chuẩn bị bữa sáng cho hai vợ chồng, rồi thì dọn cò theo yêu cầu của cô vợ. Ôi, robot thì biết gì chuyện nam nữ, cứ vô tư đi. Cô vợ thay áo trong phòng khi Henry đang dọn phòng. Thời gian trôi đi, anh chồng quá bận rộn với công việc mới, thường bỏ bê cô vợ ở nhà một mình cùng người máy Henry. Cảm thấy trống vắng chiều nay, Sophie bắt đầu giao lưu tình cảm cùng anh người máy. Cô cùng anh đọc sách tình yêu và cảm xúc của con người. Thứ mà anh trước đây chưa được đào tạo. Sau khi được cô giáo Thảo Sophie dạy bài học đầu tiên, Henry bắt đầu mộng tưởng rồi mộng tinh về cô giáo. Một buổi tối, Sophie thức và nghe thấy tiếng động lạ bên ngoài vườn. Nàng thấy Henry đang khỏa thân say ngủ. Anh nói với nàng anh không muốn làm người máy nữa, anh muốn được làm người. Sophie đến công ty sản xuất người máy để hỏi về sự kỳ lạ của Henry, họ trả lời có lẽ cô đã dạy cho người máy những điều không nên dạy. Vì chuyện này, hai vợ chồng cãi nhau kịch liệt. Dạy gì không dạy lại đi dạy yêu. Khi tâm trạng đang tồi tệ, James tìm thấy thư tình năm xưa vợ viết cho mình khi hai vợ chồng mới chuyển nhà đến đây. Nàng đã từng yêu mình biết bao. Muốn hâm nóng tình cảm, James mang nến vào phòng ngỏ ý muốn làm hòa với nàng trên giường. Buồn thay, cô vợ từ chối, thấy quan hệ của ông bà chủ trục trặc. Anh người máy nói với bà chủ mình đã được công ty lập trình phải hoàn thành mọi thứ, mà ông bà chủ cần bao gồm cả việc thân mật cùng họ. Ôi, khối anh chị em xem đến đây mà thèm nhỏ nhãi, ước mơ trong nhà mình cũng có một em như này nhỉ. Đêm đó, cô vợ có những giấc mơ xấu xa giữa mình và anh người máy. Cô chủ cố tình mở cửa phòng và gặp tiến sĩ Thẩm Du trước mặt Henry. Cô nàng đang tìm cách dạy thêm cho anh người máy những bài học mà anh ấy chưa được lập trình tại nhà máy. Thấy vợ mình quấn quýt bên anh đẹp trai, anh chồng ghen rồi. Kiến nghị công ty robot, họ bảo rằng người máy của họ chỉ thực hiện những điều mà chủ nhân mong muốn. Vậy là anh chồng yêu cầu Henry không được lại gần vợ mình nữa. Cô vợ la toáng lên phản đối khi biết được mệnh lệnh kỳ quái của anh chồng. Nàng bỏ nhà ra đi, ở nhà một mình cùng chàng robot, người chồng yêu cầu anh ta mang dao cạo râu vào phòng tắm cho mình. Nhưng mà lạ lắm mà nhen. Cái nhìn của Henry đối với ông chủ không hề vô cảm. Cả hai bối rối nhìn nhau và rồi chạm vào môi nhau. Cuộc trao đổi chất bằng mồm này làm người chồng tò mò tự hỏi, tôi là ai? Nên cưới chồng hay là lấy vợ? Không để cho mình rung rinh với gã người máy đẹp trai, James gọi điện làm lành ngay với vợ. Hôm sau, Sophie bí mật về nhà và yêu cầu Henry massage cho mình. Khi đang phục vụ cô chủ, anh người máy hôn cô, và ngỏ ý muốn phục vụ cô từ A đến Á theo cách anh chồng hay làm. Chờ chồng về nhà cô vợ kể lại cho anh, khiến James nổi giận. Anh đánh Henry và ngắt kết nối chạm sạc của anh ta. Sáng hôm sau, Henry dậy muộn và thắc mắc với cô chủ về việc chạm sạc của anh ấy bị ngắt kết nối. Anh ấy cũng giải thích tất cả những sự kiện đã xảy ra khi bà chủ rời khỏi nhà. Henry nhìn vết bầm của mình vô cùng thắc mắc. Một người máy sao lại bị bầm tím như con người nhỉ?
Người chủ công ty robot ra lệnh cho anh đi ngủ, nhưng Henry không muốn tuân theo và dần nhận ra mọi người chỉ đang nói dối mình. Thì ra, anh là con người thật chứ không phải robot. Hai vợ chồng lúc này đều hối hận về những sai lầm của mình với anh chàng người máy. Anh đã ham muốn Henry bởi vì bị em bỏ đói. Em cũng thích anh ấy vì cảm thấy cô đơn khi anh thường xuyên vắng nhà. Khi đang nói những lời đường mật thứ tha cho nhau, thì họ thấy Henry khỏa thân bên ngoài nhà. Henry nhận ra anh là con người với hàng họ đầy đủ, khoai củ đung đưa, hàng dâu lưa thưa dưới rốn. Đích thị là một nam nhi chi trí. Công ty người máy là một bọn lừa đảo, tất cả người máy của họ là con người thực sự. Họ nhận nuôi khi còn nhỏ và nuôi dạy tất cả các đứa trẻ tin rằng chúng là người máy. Giận dữ dâng trào, Henry tấn công người nuôi dạy anh ta. Xấu hổ vì hành động phản bội chủ nhân và tuyệt vọng vì sự thật phũ phàng, Henry đã tự kết liễu đời mình trước ánh mắt bàng hoàng của hai vợ chồng Sophie. 5 năm sau, James và Sophie quyết định đặt tên cho đứa con mới sinh của họ là Henry. Cả nhà có ai biết nơi nào bán người máy kiểu này không? Có một em người máy thế này thì còn gì bằng cả nhà nhỉ? Cảm ơn các bạn đã xem kênh, đừng quên like, share và đăng ký để ủng hộ cho kênh của Hà nhé. Mến chào tạm biệt các bạn.